Rồi, xin chào các bạn. Hôm nay chúng ta sẽ tìm hiểu về các dịch vụ liên quan tới networking ở trên AWS ha. Thì mình sẽ thông qua một cái bài lab là mình sẽ tìm hiểu các cách mà mình có thể SH vào một cái máy chủ EC2 ở trên AWS. Thì qua cái bài lab này chúng ta sẽ hiểu được một vài cái dịch vụ cơ bản trên Amazon ha. Đó. Rồi, ở đây để mà có thể SH vào trong một cái máy EC2 thì chúng ta sẽ có một vài cách như thế này ha. Đầu tiên là mình sử dụng Basic Host. Cách thứ hai là mình sẽ có thể sử dụng là SSM, Session Manager. Cách thứ ba là mình tạo những cái endpoint ha. Rồi, cách kế tiếp là mình sẽ sử dụng VPN. VPN mình sẽ có hai cái loại là site to site và client to site ha. Đó. Cách tiếp theo nữa là Direct Connect. Nhưng mà cái Direct Connect này thì mình sẽ không thể nào mình làm lab được ha. Cái này là mình phải thuê dịch vụ của ISP để nó thiết lập một đường Direct Connect sang AWS. Thì cái chỗ này mình sẽ không thực hành được cái phần này ha. Rồi, cách cuối cùng là mình sử dụng dịch vụ VPN của Tailscale. Thì đại khái là mình sẽ cài Tailscale lên cái máy EC2 và cái máy lên, và lúc đó hai cái máy này nó sẽ có chung một lớp mạng ha. Giống như mình VPN vậy đó, thì lúc đó mình sẽ SH vô nó thông qua cái lớp mạng thứ ba cho Tailscale cung cấp ha. Rồi, bây giờ mình sẽ tiến hành mình làm cái bài lab với những cái cách như này ha. Ok, thì đầu tiên là để chuẩn bị bài lab này, chúng ta sẽ có một cái VPC riêng, chúng ta sẽ có subnet public, subnet private ha, và một cái internet gateway. Sau đó mình sẽ có root table cho public và cho private ha. Rồi, và sau đó mình sẽ tạo hai cái máy ảo EC2. Một cái là đóng vai trò là ví dụ một cái host, một cái web server gì đó. Cái máy thứ hai là đóng vai trò là basin ha, là cái máy trung gian. Mình sẽ SH vô cái máy basin này, và từ cái máy basin này mình sẽ SH lần thứ hai vô cái máy EC2 này. Thì cách đầu tiên gọi là basin ha. Đó. Thì với cách này cái máy mà host của mình, cái server nó sẽ đặt ở private, còn cái máy basin bắt buộc phải đặt ở public ha. Và mình sẽ cần một cái NAT gateway cho cái máy EC2 này để nó có thể có được internet, là giống như trong môi trường production đó. Đó là cái máy server sẽ nằm ở trong private và có NAT gateway. Rồi, ok, cái phần này là các bạn sẽ tự chuẩn bị ha. Đó. VPC, 2 subnet, 2 root table, một cái internet gateway và hai cái security group. Thì bây giờ mình đã login vào cái account của mình trên Amazon ha. Và đây là cái PVC. Thì ở đây mình đã tạo một cái PVC cho các bạn lab trước giờ mình đang làm ha, là một PVC admin PVC, và mình đã có subnet private và public, và mình đã có root table cho private và public ha. Public thì mình đã có internet gateway cho nó rồi nè. Còn private thì mình chưa có internet gateway ha, một lát nữa mình sẽ tạo. Rồi, tiếp theo mình sẽ cần có hai cái security group ha. Rồi bây giờ mình sẽ tạo hai cái security group theo cái thông tin như vậy ha. Một cái là dùng cho cái basic host, một cái dùng cho cái private là cái máy host, cái server của mình phía trong cái phần private ha. Rồi bây giờ mình sẽ tạo một cái basic security group. Rồi mình sẽ create ha, mình sẽ đặt tên, rồi mình sẽ chọn cái PVC. Rồi tiếp theo lab đi. Rồi bây giờ yêu cầu inbound là cho dịch vụ SSH ha, source là cái IP của mình, outbound là on. Rồi outbound đang là on rồi ha. Ok, về inbound mình add cái rule vô, và mình sẽ chọn dịch vụ là SSH. Rồi my IP. Ok, rồi mình create ha. Rồi
Rồi tiếp theo mình sẽ tạo cái thứ hai, private security group ha. Thì cái suột là từ cái basic security group, hoặc là ở đây nếu mà mình không sử dụng cái suột này thì mình sẽ xem là cái security group này của cái basic này nó đang nằm ở trong cái public subnet, đang có cái subnet là 10.0.1.0/4. thì ở đây thay vì mình chọn cái suột là basic thì mình có thể sử dụng là cái subnet của cái public đó ha. Đó, có hai cách. Rồi bây giờ mình sẽ tạo rồi lắp luôn VPC. Ok rồi SSH ha. Rồi phần suột này mình sẽ chọn cái basic. Ok create. Rồi phần network ACL là giống như cái firewall ở ngoài cùng thì mình sẽ mặc định ha, mặc định nó là nó sẽ allow chứ nó không có lock gì hết ha. Rồi ok, và mình sẽ cần có hai cái key để dùng để SSH ha. Rồi mình sẽ vào cái EC2. Rồi key pair ha, mấy bạn sẽ cần tạo cái key. Rồi đây mình sẽ tạo trước một cái key ha. Cái key này là cho cái private subnet. Đó. Thì ví dụ mình đặt tên là server key ha, là cái này, cái key này là để SSH vô cho cái máy server bên trong nằm ở trong private subnet. Ví dụ mình đặt tên là cái key này ha, server key. Rồi mình đã copy, rồi các bạn có thể rồi đây đây. Rồi nếu mà mình sử dụng Booty hay là mình sử dụng OpenSH thì mình chọn cho đúng ha. Đó. Rồi ở đây mình sẽ chọn BEM ha, đó là mình sử dụng OpenSH. Rồi đó, nếu bạn sử dụng Booty thì mình sẽ xuất ra cái file build key. Rồi mình sử dụng RSA ha. Rồi còn muốn bảo mật hơn thì mình sẽ sử dụng chuẩn mới không được, nhưng mà ở đây mình sử dụng RSA đủ xài rồi ha. Rồi mình thử dây. Rồi nó sẽ download cho về cái BEM ha. Và tiếp theo mình sẽ cần một cái key nữa cho cái máy basic. Thì đây mình có thể đặt là basic ha, cũng được. Create. Rồi mình sẽ đặt là basic đi, basic key ha. Rồi cũng BEM luôn ha. Rồi mình create. Rồi như vậy là mình đã có hai cái key ha. Để xíu nữa mình tạo máy ISO thì mình sẽ chọi về nó luôn ha, cho nó dễ. Ok rồi bước chuẩn bị mình đã xong. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình tạo cái máy EC2 ha. Rồi đầu tiên mình sẽ tạo cái máy EC2 ở đóng vai trò là một cái host, cái server nằm ở trong private subnet. Và mình sẽ sử dụng cái bootstrap để khi mà nó tạo ra máy EC2 nó sẽ đổi tên cái hostname. Cái bước mà tạo file này thì mình bỏ qua đi ha, cần ha, mình chỉ cần đổi tên hostname để một xíu nữa khi mà mình SSH vô mà mình thấy cái hostname nó đổi sang chữ server AB là mình biết là mình đã SSH thành công. Ok ha. Rồi bây giờ mình sẽ tạo, mình sẽ create ha. Rồi mình sẽ đặt tên dùng server, ghi chữ server luôn ha. Rồi phần này mình để mặc định ha, mình chọn T3 hero luôn, phi tier. Rồi key pair ở đây mình chọn server key ha, server key. Đó. Rồi chỗ này mình edit ha, network edit. Rồi chọn cái VPC của mình.
Rồi subnet là mình cần phải chọn private ha. Đó, mình chọn private 01 đi, private subnet 01. Ok. Rồi security group là mình sẽ chọn cái security cho cái private subnet private đây. Rồi ok, nó đang ở trong cái private thì mình disable cái này ha. Rồi bây giờ mình xuống cái phần advanced này, rồi mình vô cái user data, rồi mình sẽ copy hết cái đống này ha. Cứ copy hết đi, không sao hết. Copy rồi dán vô đây ha. Rồi launch luôn. Ok. Rồi coi như bây giờ mình đã có một cái máy host. Giờ mình sẽ tạo ra một cái máy Bayesian host, cũng là một cái máy EC2 luôn. Đó. Rồi ok, mình quay lại ha, rồi xem một cái máy nữa. Rồi mình đặt tên là Bayesian ha. Rồi mình cũng chọn luôn cái máy này ha, mình còn tiền còn nhiều. Ok, mình cứ chọn T3 luôn, cái mục định luôn ha, chứ thông thường máy Bayesian thì không cần tới mức này. Rồi mình chọn cái key ha, Bayesian key. Rồi networking edit, mình chọn cái VPC. Rồi mình sẽ chọn cái public subnet ha. Giờ mình enable này lên để nó có IP public cho mình. Rồi mình chọn security group Bayesian ha, Bayesian. Ok, rồi đã xong ha. Launch luôn. Rồi bây giờ mình đã có hai máy. Đó. Rồi bây giờ cái máy Bayesian này nó nằm ở public subnet, thành ra mình có thể SH cho nó bình thường ha. Rồi bây giờ mình sẽ lấy IP public của nó, máy Bayesian, bấm vô ha. Đây là một cái IP của nó. Rồi cái IP này là IP động ha, ví dụ mình restart lại cái máy thì nó sẽ đổi ha. Mình muốn IP tĩnh thì mình sẽ allocate nó một cái electric IP thì cái đó bài đó mình sẽ làm sao. Rồi bây giờ mình sẽ copy cái public này ha. Đó. Bây giờ mình sẽ tiến hành LH vào nó. Đó. Rồi bây giờ đây mình sẽ sử dụng cái máy Windows của mình ha. Bây giờ mình sẽ vô CMD. Máy Windows mình đã cài Open LH rồi. Đó. Và mình đã download hai cái key về ha. Đấy. Đó, mình đã có hai cái key. Đó. Ok ha. Rồi đầu tiên là mình phải copy cái key, ví dụ mình để mình lấy cái địa chỉ đường dẫn thôi. Rồi mình sẽ cd vô ha. Rồi tiếp theo để SH vô được nó thì mình phải cần copy cái Bayesian key vô cái máy đó ha. Rồi mình copy cái server key chứ, nghĩa là sau khi mình SH vô trong cái máy Bayesian thì cái bước tiếp theo là từ máy Bayesian đó SH tiếp từ thứ hai vô trong cái máy server thì bắt buộc là mình phải có cái server key.bem nằm ở trong cái máy Bayesian. Thì ra mình phải copy cái file này vô ha. Đó. Rồi bây giờ mình chỉ sửa cái phần IP lại cho đúng rồi ha. Rồi bây giờ mình sẽ copy cái này, mình dán cái này để mình sửa lại cái IP ha. Đây copy lại nè. Rồi cái lệnh này trừ y nghĩa là mình để SH vô cái máy Bayesian thì sẽ cần cái file Bayesian key.bem.
Đó, thì cái lệnh scp cũng vậy ha, để copy vô thì phải cần cái file basic, copy vô máy basic phải cần cái basic. Đó, giờ mình sẽ copy vô thư mục ec2 gạch user ha, cầm xuống home. Rồi mình sẽ chạy lệnh này ha. Đó. Ok, yes. Rồi nó đã copy vô rồi ha. Rồi bây giờ mình sẽ thắt vô, mình phải nhớ chữ y nha. Giờ mình chọn tới cái file basic key.bem. Đó, rồi rồi copy lại cái này. Rồi nhớ thắt vô. Đó, hiện tại mình đang ở trong cái máy basic nha, máy basic. Đó, giờ mình sẽ ls cái BBD. Mình đã thấy mình đang đứng trong thư mục home của nó ha, home folder của EC2 user. Giờ mình đã copy thành công cái file server key vô rồi ha. Rồi bây giờ từ đây mình lại sh chữ y một lần nữa, và với cái IP là IP của cái máy host server kia ha. Rồi giờ mình sẽ qua bên đây, mình qua cái máy server này để mình lấy cái IP ha, đây cái IP. Đó, rồi như vậy để sh cho nó thì mình cũng sẽ giống câu lệnh giống vậy, giống y vậy luôn. Cái IP mình sẽ thay bằng cái này ha, và cái file này sẽ phải thay bằng cái file này. Ok ha. Rồi mình sẽ sửa lại. Đó, ví dụ như vậy ví dụ mình đứng ở đây, mình gõ cái câu lệnh này thì mình sẽ sh được vô đây ha. Đó, rồi mình copy nè, rồi mình dán vô đây ha. Yes. Rồi mình cần phải add cái key này vô ở trong cái node host ha. Đó, ok. Rồi bây giờ mình quay lại bài lab nè. Đó, bây giờ mình cần phải change mode cho nó. Đó, giờ mình tạo ra cái thư mục này để mình add nó vô ha, thì mình mới sử dụng được. Rồi copy, sẽ dán nó vô đây ha. Ok. Đó, thì khi mà mình đã add nó vô cái folder này rồi, đó, thì mình sẽ không cần cái chữ y nữa ha. Còn ví dụ mình muốn sử dụng cái sh chữ y này thì mình phải change mode cho cái file hiện tại. Bây giờ mình sử dụng hai cách ha. Đây, hiện tại mình đang có file này đúng không? Bây giờ mình change mode cho nó nè. Rồi bây giờ mình sẽ chạy lại cái lệnh này ha. Cái thứ nhất là mình sử dụng chữ y, phụ lệnh chữ y. Đó, thấy chưa? Lúc này nó không hỏi nữa. Đó, mình đã vô được cái máy host EC2. Đó, ok ha. Giờ mình exit ra lại nè. Rồi bây giờ mình sẽ sử dụng câu lệnh không có chữ y ha. Đó. Rồi mình có câu lệnh khai báo cái file bem này đi. Đó, là vẫn thành công ha, tại vì lý do là mình đã tạo ra thư mục sh này và mình đã copy cái file server key vô nó rồi, và mình change mode rồi, nó nằm trong cái node host rồi thì nó sẽ không hỏi nữa ha. Đó, bây giờ mình sh nè. Đó, nó đã vô trực tiếp luôn. Đó, mình không còn chữ y nữa ha, mình đang ở trong máy server nè. Ok ha. Đó, rồi đó, mình đã theo anh em đúng nè. Rồi
Vậy bây giờ mình thấy là như vậy mình phải cần SH 2 lần. Một lần SH vô trong cái máy Patient, sau trên máy Patient mình lấy SH lần thứ hai vô cái máy hot ha. Như vậy thì nó hơi phiền phức. Bây giờ mình muốn một lần thôi, nó sẽ tự nó zoom cho mình luôn. Đó, nó sẽ bỏ qua cái bước trung gian này ha, nó zoom qua vô cái máy Patient, giờ nó zoom vô trong cái máy hot của mình chỉ cần một lệnh thôi, mình không cần phải làm hai cái lệnh. Thì bây giờ mình sẽ cần phải add hai key vô. Rồi. Đầu tiên là mình thấy là mình nhận thấy là từ cái máy Patient SH vô cho cái máy server thì trên cái máy Patient là phải có cái server key, đúng không? Và để nó không hỏi cái key thì mình phải tạo ra cái thư mục và copy cái file key đó vô, sau đó change mod 400 cho nó, đúng không? Rồi vậy bây giờ từ cái máy Windows mình muốn nhảy vô trong cái máy Patient thì trên máy Windows này mình phải có chứa cái key để mất không lát nữa mình không cần phải hát chữ y thì mình phải add cái key của Patient trên cái máy Windows này giống như vô cái no hot đó. Rồi mình sẽ cần add hai cái key vô ha, tại vì mình zoom vô hai lần thì cái máy Windows mình phải lưu hai cái key này vô trong cái no hot đại khái vậy ha. Rồi bây giờ mình sẽ shift ra máy Windows lại nha. Đó, bây giờ shift qua máy Windows nè. Rồi bây giờ mình sẽ copy. Rồi mình add nó vô ha. Giờ chạy câu lệnh này mình kiểm tra rồi mình thấy nó add vô thành công hay không. Đó, mình đã add hai cái key này vô thành công rồi ha. Rồi bây giờ mình sẽ sử dụng cái tham số trừ J này ha, nghĩa là zoom á. Rồi, ok, bây giờ mình sẽ thử copy. Rồi đó, ở đây mình sẽ khai báo hai cái IP ha, một cái IP của máy Patient và một cái IP của cái máy hot bên trong ha. Rồi đây mình thế vô, đây là IP của cái máy Patient, là mở bút tích nè, copy. Rồi thế vô nó. Rồi máy bên trong là có IP này ha, copy. Rồi đây là lệnh cuối cùng của mình. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ thử hai trường hợp ha, trường hợp mà không có chữ y và trường hợp có chữ y. Đó, để coi như sao ha. Rồi bây giờ thử trường hợp đầu tiên. Rồi copy dán như đây, yes. Đó, các bạn thấy là nó nhảy một lèo là vô hai bước luôn. Nó nhảy qua cái máy Patient, nhảy vô trong cái máy server luôn ha. Đó, ok. Rồi bây giờ thử không có chữ y ha. Rồi mình đang ở máy Windows ha, Windows. Đó, ok ha. Đó, cũng vô trực tiếp luôn. Lý do tại sao? Lý do là mình đã add hai cái file key này vô ha. Giả sử lúc nãy mình chỉ add cái file server key. Đó, thì câu lệnh mình sử dụng là phải có khai báo chữ y Patient chỗ này, nhưng cho ở đây mình add cùng lúc hai cái file rồi thì chỗ này mình có thể sử dụng trừ J thôi ha. Đó, để nó zoom vô hai lần. Đó. Rồi như vậy là mình đã xong cái bài lab đầu tiên với cái cách đầu tiên là sử dụng Patient hot ha. Đó, để mình SH trực tiếp vô cái máy server. Đó, ok. Rồi đây shift. Rồi mình vẫn giữ cái cửa sổ này ha. Rồi bây giờ mình sẽ làm tiếp cái bài thứ hai là mình sẽ sử dụng cái Session Manager, là một cái dịch vụ mà AWS nó cung cấp cho mình ha. Đó, laptop mình sẽ đi qua cái SM rồi sẽ vô Private EC2. Đó, và mình sẽ không cần mở port 22 ha, ở trên cái security group của cái máy EC2 này mình không cần.
tại vì nó đã charge cái SM này rồi. Rồi bây giờ cái bước đầu tiên mình cần phải tạo cái role ha. Rồi bây giờ mình sẽ vô mình mở thêm một tab nữa ha, mình qua cái role. Rồi rồi tiếp theo mình sẽ tạo cái role use case là G2. Giờ mình hãy tag cái policy này vô ha. Giờ mình đặt tên cái này. Rồi ok, create role. Rồi use case EC2. Ok. Rồi kế tiếp. Rồi mình cần phải tag cái policy này ha. Đây SSM. Rồi tag vô next role name, rồi đặt tên role ha. Rồi create. Rồi và mình sẽ cần gán cái role này vô trong cái máy hot của mình ha. Đó. Rồi mình quay lại EC2 instance. Rồi mình chọn cái con server của mình ha. Đó. Security modify role. Đó. Chọn cái role của mình ha, EC2 SM role. Đó. Rồi mình lưu lại ha, update. Rồi bây giờ ở đây nó sẽ có phân ra hai cái trường hợp. Rồi trường hợp đầu tiên là cái rival subnet nó có internet, nó nghĩa là nó có NAT gateway để cái máy EC2 này nó ra được internet. Đó. Thì giờ mình sẽ tạo cái NAT gateway ha. Rồi mình qua VPC. Rồi mình sẽ tạo cái NAT gateway. Rồi đây đặt tên NAT gateway ha. Rồi VPC, chọn admin VPC. Ok rồi đây. Rồi tiếp theo là mình phải đợi cái state này nó available, rồi mình mới insert nó vô trong cái root table ha. Rồi mình đợi chút xíu. Đó. Rồi kiểm tra security group phần outbound phải ở allow on hoặc phải có allow HTTPS. Đó. Tại vì là cái SM này nó sẽ đi qua cái bọt 443 ha. Rồi outbound, rồi kiểm tra luôn ha. Rồi mình vô security group. Đâu rồi security group đâu rồi? Đây. Rồi mình chọn cái subnet ha. Rồi đó, phần outbound là phần đi ra internet. Đó, là máy EC2 nó phải cho phép HTTPS ha. Đó. Rồi outbound ở đây hiện tại mình đang on rồi ha. Ok ha. Rồi nãy mình có nói là đối với cách này thì mình sẽ không cần cái SH trong này đúng không? Rồi bây giờ mình tạm thời mình xóa đi ha, xóa đi. Rồi để mình chứng minh là mình không cần mở cái bọt 22. Đó. Rồi bây giờ kiểm tra coi available chưa ha. Vẫn chưa luôn. Rồi đợi tí xíu nữa. Rồi rồi ra available. Ok bây giờ mình sẽ gắn vô cái root table của cái Rabbit ha. Vô root table chọn Rabbit. Rồi edit. Rồi mình sẽ add root.
không NAT gateway. Giờ mình chọn cái NAT gateway mới tạo ha. Đó. Save lại. Ok. Rồi đi qua cái máy EC2. Mình sẽ bấm cái máy EC2. Mình chọn server này ha. Bấm như connect nè, bấm như connect. Rồi hiện tại là offline ha, bên offline. Bây giờ mình sẽ cần đợi chút xíu, nó khá tốn thời gian chỗ này ha. Rồi bây giờ mình đợi ha. Rồi trong khi đợi đó mình có thể sử dụng lại cái Patient Host để mình kiểm tra cái máy host đó coi nó có internet chưa ha. Rồi mình nhảy vô lại nó nè. Mình không hack vô được là do nãy mình remove cái rule 22 này ha. Bây giờ net rule lại đi để mình test cho dễ ha. Mình sẽ vô security group lại ha. Rồi mình add lại cái rule để lát mình test cho dễ. Inbound rule patient share. Rồi thử lại nha. Ok, bên google.com. Rồi đã có NAT gateway, đã có internet rồi ha. Rồi vấn đề còn lại là đang đợi cái này thôi. Rồi nó đã online rồi ha. Nhiều khi cần cái 4-5 phút lận. Ok, connected ha. Chỗ này mình không có gấp ha. Mình gấp là mình cứ tưởng nó đang bị lỗi gì, issue gì ha. Phải đợi ha. Ok. Rồi bây giờ mình bấm vô connect ha, để mình test thử coi nó có vô được không. Đó, nó đã nhảy vô cái máy hot của mình rồi ha. Mình sẽ test cho lệnh hostname thử ra. Đó. Đây mình đã thấy là hostname là server AB, là xác nhận là mình vô đúng ha, vô đúng cái máy. Đó, bên google.com. Đó, thành công ha, là do là mình có cái NAT gateway. Đó. Rồi terminate. Rồi trường hợp đầu tiên là cái máy host mình nó có internet thông qua cái dịch vụ NAT gateway ha. Đó. Rồi trường hợp thứ hai là cái máy của mình nằm trong private nhưng mà hoàn toàn không có internet luôn. Thì làm như thế nào ha. Đó thì nó sẽ quay qua trường hợp là mình cần phải có cái endpoint. Rồi bây giờ đầu tiên là mình sẽ remove cái NAT gateway đi ha. Rồi mình vô cái VPC. Rồi bây giờ mình sẽ chọn cái root table của mình, private, edit, mình remove đi ha, remove. Rồi ok. Rồi bây giờ chứng tỏ là cái máy này nó không còn NAT gateway nữa, cái subnet private này. Đó. Bây giờ mình sẽ kết nối vô thử ha. Rồi mình bên Google hết được rồi ha. Đó. Ok, chứng minh là nó không có internet. Rồi vậy với cái trường hợp này thì mình phải sử dụng cái dịch vụ endpoint. Và mình sẽ tự tạo ra 3 cái endpoint. Một cái là SSM, một cái là message, một cái là EC2 message ha. Và mình phải lưu ý là nó cái region của cái máy EC2 mình đang nằm đâu, thì cái endpoint mình cũng phải tạo đúng cái region ha. Rồi
Bây giờ mình sẽ tạo một cái security group cho cái endpoint ha. Và mình sẽ cho phép HTTPS ở inbound ha, sụp là cái private subnet của mình. Đó. Rồi, ok. Bây giờ mình sẽ vô security group. Rồi, tạo thêm cái nữa. Rồi, chọn cái PVC của mình. Đáp ha. Đó. Inbound. Rồi, HTTPS ha. Rồi, sụp là private. Đó. Cho cái private subnet đi vô ha. Rồi đây. Ok, mình đã có security group. Đó. Cái flow như thế này. Traffic đi vô cái security group 143, đi vô cái endpoint này nè. Đó. Rồi nó sẽ vô cái dịch vụ system manager. Rồi, ok. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình tạo endpoint ha. Rồi mình vô VPC, rồi endpoint. Rồi VPC. Mình kiếm endpoint. Đây, endpoint. Rồi mình sẽ create endpoint ha. Đó. Rồi mình đặt tên SSM endpoint. Rồi giờ mình sẽ search cái endpoint ha. Đây SSM. Đó, giống như trên đây mình nói ha, mình sẽ tạo ra 3 cái endpoint. Đây, cái đầu tiên SSM region là mình đang ở Singapore ha. Rồi nó nằm ở đây sau Việt nè. Đó, mình sẽ chọn cái service này ha. Rồi copy, giờ mình sẽ search nó ha. Bấm đây mình search. Rồi SSM ha, đúng cái này nè. Đó, SSM. Rồi chọn nó. Ok. Và mình chọn cái PVC. Rồi tiếp theo mình sẽ enable cái DNS name lên ha. Đây mình enable lên rồi nè. Ok ha. Rồi tiếp theo mình sẽ chọn subnet của cái máy server của mình ha. Và chọn security group. Rồi subnet của cái máy server của mình nãy là private subnet 01 ha, nó nằm đây. Rồi ok. Rồi security group. Rồi hồi nãy mình mới tạo ra SSM nè, click nó. Full access policy. Rồi full. Ok. Rồi mình create. Rồi tiếp theo mình sẽ tạo 2 endpoint còn lại ha. Đặt tên là này. Create. Rồi mình sẽ search cái này ha. SSM message ha. Đây. Rồi chọn cái PVC của mình. Rồi chọn cái private on lên. Rồi chọn cái private subnet 1 ha, 01. Private subnet 01. Ok. Rồi full SM security group. Rồi create. Rồi tiếp theo cái cuối cùng EC2 message ha. Copy cái này. Create. Rồi EC2 message. Ok. Rồi VPC enable private subnet 1. Rồi security group. Ok. Full create.
Rồi mình phải đợi hai cái này available nữa ha. Đó. Đó, sau khi nó available rồi mình vô cái setting VPC, mình kiểm tra của mình bật cái DNS lên chưa ha. Rồi mình vô VPC của mình, vô VPC min setting, rồi DNS mình bật rồi ha, DNS đó, hai cái resolution và hostname giờ mình đã bật rồi. Rồi bây giờ mình phải đợi vài phút ha, giống y vậy nãy để nó chuyển trạng thái sang online. Rồi bây giờ mình sẽ vô cái máy instant của mình ha, bấm connect. Rồi bây giờ mình connect thử ha. Rồi kiểm tra hostname CTL. Rồi mình đang đứng ở trong máy server AB. Bây giờ mình binh thử Google nè. Đó, không được ha, tại vì mình không có NAT gateway. Đó, như vậy là mình sẽ có hai trường hợp mình cho cái sử dụng cái dịch vụ SSM. Đó, một cái là cái server mình có internet, và một trường hợp là không có internet. Không có internet thì bắt buộc mình phải tạo 3 cái endpoint ha. Đó, ok. Rồi như vậy mình đã xong cái bài lab này ha. Rồi rồi bây giờ một cái nữa. Rồi hiện tại là mình đang sử dụng cái cách là connect từ Cloud Shell ha. Bây giờ mình muốn kết nối từ cái máy server, cái máy client Windows của mình vô cái máy host này thì sao. Đó, rồi bây giờ mình mở thêm một cửa sổ CMD nữa ha. Rồi đầu tiên là mình phải cài cái plugin đó, Session Manager ha, nếu chưa có mình phải cài. Đó, rồi bây giờ máy mình đã cài rồi, mình chạy câu lệnh này ha. Đó, mình đã install rồi ha. Ok. Rồi bây giờ mình sẽ sử dụng cái câu lệnh này để mình kết nối vào nó ha. Và cái này là cái ID của cái máy EC2. Rồi nhiệm vụ là mình cần phải kiểm tra cái ID máy server này ha. Mình bấm vô đó, đây, ok ha. Rồi bây giờ mình sẽ copy cái lệnh này và mình thay target lại ha, copy. Rồi mình sẽ copy cái lệnh này, copy. Rồi đó, đúng chưa. Rồi đó, hostname đó, y chang ha, cũng vô máy server AB là dịch sát đó nè ha. Ok ha. Rồi đây là cái cách mình kết nối vô cái máy thông qua câu lệnh command line ha. Ok. Rồi bây giờ mình sẽ xóa các endpoint này ha để tránh mất phí. Rồi mình sẽ qua cái bài lab sau. Rồi endpoint nằm trong VPC. Ok. Rồi bài lab tiếp theo mình sẽ tìm hiểu về VPN side to side giữa cái dịch vụ của AWS và cái side còn lại là cái
cái router home ở nhà mình ha. Đó, ở nhà mình đang xài cái router Edgewood router. Đó, và mình sẽ tiến hành của mình VPN side to side với cái VPC của mình cái đó ha. Rồi bây giờ là ở home của mình là mình đang sử dụng cái giải IP IP config. Rồi mình đang sử dụng IP là 192.168.1.0/24 ha, gateway là 1.1. Rồi đó. Còn trên cái AWS mình đang sử dụng cái VPC là 10/16 ha. Đó. Thì đầu tiên là AWS nó không có support các loại root như là RIP, những loại root động như là RIP hay AIGOP hoặc OSPF. Đó. AWS nó chỉ support cái BGP thôi. Đó. Và ở đây là do cái home mình chỉ có một subnet nên phần routing mình sẽ dùng static root ha. Cho nó đơn giản mình sẽ sử dụng static root. Rồi bây giờ cái site thứ nhất là cái site home, router model là Edge router ha. Đó. Rồi 192.168.1.0 AWS là 10 ha. Đó. Và cái máy EC2 nó nằm trong cái lớp private. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ sử dụng cái Boostbase IP set cộng với static root để mình build lên cái VPN side to side giữa cái nhà mình với lại cái AWS ha. Thì sau khi nó đã VPN side to side thành công thì chúng ta có thể SH vô trong cái máy EC2 này ha. Rồi đầu tiên mình sẽ tạo VPC thì mình đã tạo rồi. Rồi mình tạo EC2 private đã tạo luôn ha. Rồi bây giờ mình sẽ cần chỉnh lại cái security root, add thêm cái rule là cho phép SH từ cái dãy mạng 192 ha, và cho phép pin luôn để lát nữa mình pin cho nó tiện ha. Rồi bây giờ mình sẽ chỉnh lại cái security root. Rồi refresh cho nó mất chưa? Ok, endpoint mất ha. Rồi mình để vô security root. Rồi private subnet, edit. Rồi SSH. Rồi 192.168.1.0/24 ha. Rồi tiếp ICMP. Rồi mình cho anywhere đi ha, anywhere cho dễ. Rồi share. Ok. Rồi tiếp theo mình sẽ tạo cái virtual private gateway. Đó. Rồi mình sẽ create virtual gateway. Rồi mình sẽ kiếm cái trong cái phần VPN virtual private gateway. Rồi đây đặt tên đây. Rồi default SN ha, đây. Rồi mình phải đợi nó chuyển sang available. Giờ mình sẽ attack nó vô cái VPC của mình ha. Rồi mình cần thời gian một chút xíu. Rồi available luôn. Rồi mình quay lại VPC. Chọn VPC. Không, mình attack nó trong đó luôn. Mình vô lại cái virtual. Mình bấm vô nó để mình attack ha, chọn nó attack to VPC nè. Rồi chọn cái VPC của mình, attack to VPC.
Rồi cái này tắt tin ha, đợi nó. Rồi trong khi đó thì mình sẽ tạo một cái customer gateway là chứa cái IP public của cái home ở nhà mình đó. Rồi mình sẽ relay customer gateway relay. Rồi ví dụ ở đây mình đặt tên là router ha. Rồi public IP1 rồi bây giờ mình sẽ vô trang speedtest.net coi cái IP qua của mình là bao nhiêu ha. Rồi ví dụ ở đây mình đang sử dụng IP này, rồi mình sẽ copy nó ha. Dán vào đây. Ok. Rồi tiếp theo create ha. Rồi mình kiểm tra lại virtual đã ra thách thành công chưa? Rồi thành công rồi ha. Rồi tiếp theo mình sẽ tạo cái VPN connection site to site, loại site to site ha. Rồi site to site VPN connection nè. Đây cái này ha, đừng lộn chữ này. Đây connection nè. Rồi ok, rồi dây. Rồi target gateway, virtual private gateway. Rồi mình chọn virtual gateway của mình ha. Customer gateway mình chọn cái mình mới tạo nè. Đó. Rồi routing mình chọn static ha. Static. Đó. Rồi lớp mạng của mình bằng 92 124 ha. Rồi nhỏ vô đây. Rồi rồi mình đặt tên ha. Rồi VPN đi. Rồi ok, đúng hết chưa? Rồi reset key mình chọn standard ha. Rồi dây. Rồi bước này nó tốn hơi nhiều thời gian ha. Ok, thì ở đây nó sẽ tạo cho mình hai cái tunnel. Tại sao có hai cái tunnel? Là một cái active, một cái là passive ha. Ví dụ như một đường chết thì mình sẽ còn cái tunnel thứ hai để VPN. Đó. Giống như là một đường backup. Ok ha. Rồi, ví dụ mình bấm vô đây nè. Đây mình sẽ thấy có hai cái tunnel ha, nhưng mà nó đang down rồi. Đó, đợi chút xíu nó mới on lên ha. Rồi bây giờ mình sẽ download cái config này về để mình lấy những cái thông số reset key với lại IP của customer và của cái virtual gateway để mình cấu hình cho coi con router của mình ha. Rồi bây giờ mình sẽ download nó về, download config. Rồi bây giờ mình sẽ chọn vendor generate ha, platform generate. Đó, tại cái con của mình nó, cái hãng nó không có nằm trong danh sách này nên mình chọn chung thôi ha. Rồi mình sẽ chọn version 2 nha. Đây kia version 2. Download. Rồi bây giờ mình đã có cái file config ha. Đó, cái file chứa những cái thông tin ở đây. Đó, thông tin về cái virtual gateway, customer gateway, tên hồ thứ nhất, có reset key dày ha. Đó. Và nó có cái IP. Đó, phần interface config nè. Đó, có IP outside, inside ha, có những cái cặp IP. Đó. Và cái tên hồ thứ hai cũng vậy ha. Đó, nó cũng có reset key.
nó cũng có cái IP. Rồi, ok, mình sẽ dựa vô những cái này để mình cấu hình cho cái router home ở nhà mình. Thì lúc đó là nó sẽ kết nối VPN side to side ha. Rồi bây giờ tới cái phần cấu hình con router của mình ha. Rồi đóng bớt này đi, đóng bớt ha. Rồi mình sẽ add vô cái con router của mình luôn. T 192.168.1.1. Rồi mình đã add thành công vô cấu hình ha, cũng lớn lên. Rồi tiếp theo, đầu tiên là mình sẽ cấu hình những cái IKEA này về SB group. Mình cần có link configure này trước ha. Rồi đây, rồi đang vô chế độ edit rồi nè. Giờ mình sẽ cấu hình cái này, copy, rồi cái này copy. Rồi ok, tiếp theo cái tên node thứ nhất. Bây giờ cái file download về mình sẽ kiểm tra rồi mình sẽ copy link này ra notepad ha. Giờ mình sẽ sửa lại. Rồi đầu tiên là mình xem cái reset key của cái tên node thứ nhất ha. Rồi giờ mình sẽ thay vô cái chỗ secret này trước. Rồi bây giờ mình sẽ kiểm tra cái tên node thứ nhất. Đây, tên node thứ nhất ha. Mình có cái reset key là như thế này. Rồi mình sẽ copy. Giờ mình sẽ sửa lại chỗ này ha. Ok. Rồi tiếp theo tới cái phần cái home router của mình ha. Đó. Đây, cái home router của mình đây. Đó. Rồi cái home router của mình cần coi lại speed test ha. Speed test nè. Rồi copy. Rồi mình sửa lại ha. Cái home router mình sửa ở đây. Ok chưa? Tiếp theo tới cái phần những cái IP này ha. Rồi mình sẽ coi cái outside virtual gateway IP. Rồi kéo xuống ha, cái phần IP. Đây, outside virtual private gateway. Đây, 47 ha. Rồi 2105. Coi có đúng không? Rồi, đúng ha. Rồi, không thay đổi gì. Rồi, mình sẽ tiến hành mình sửa những chỗ này lại. Rồi, mình sẽ copy cái đống này, cái chỗ này, cho là một dòng ha. Rồi, mình sẽ tạo ra một cái VTI không trước để cho cái tên node thứ nhất. Mình sẽ copy nó ha. Copy. Rồi, dán nó vô. Enter. Rồi, tiếp theo
mình sẽ chạy câu lệnh này, copy. Rồi bây giờ mình sẽ cần sửa lại cái này, inside IP customer. Rồi mình giờ mình mở cái file này ra, inside IP customer. Rồi chọn cái này, copy. Rồi mình sửa lại cái câu lệnh cái này ha. Ok, rồi mình copy này mình dán vô trong config của mình, enter. Rồi mình đã xong tên node thứ nhất, giờ tới tên node thứ hai. Rồi bây giờ mình cũng vậy ha, mình qua đây mình kéo xuống cái tên node thứ hai. Rồi mình sẽ coi cái reset key, copy. Và mình sẽ sửa lại cái reset key ở đây ha, reset key. Rồi tiếp theo rồi có cái câu lệnh cuối là cái VTI one nè. Rồi mình copy này trước đi để em lát của nó sai, copy. Rồi ok, rồi bây giờ mình sửa tiếp cái này ha. Rồi cái này mình cũng lấy cái outside virtual gateway, outside virtual gateway. Chỗ này cẩn thận nha, nó dễ bị nhầm. Đây, outside virtual gateway. Rồi mình sẽ thay ha. Rồi chỗ này luôn. Rồi tiếp theo inside customer. Rồi inside customer đây, copy cái này. Rồi ok, còn gì nữa không? Rồi copy, rồi dán cái đây ha. Rồi có anh này có mình failover giữa hai channel ha. Rồi không cần đâu, mình không cần test cái failover, mình bỏ qua cái bước này ha. Rồi mình cần chuyển nó qua version 2 ha. Hồi nãy mình cái file download thì mình chọn IKEA version 2. Rồi bây giờ mình sẽ cần chuyển cái này sang 2, copy. Ok, rồi mình tiến hành mình tạo những cái NAT tự động, những cái rule tự động tạo ra ha. Rồi mình cấu hình cái VT2 Fiber local set như là cho Fiber. Cái VT này đi qua Fiber mình ha. Rồi tiến hành commit share lại ha, commit trước nó có báo lỗi gì không. Rồi save lại ha, save exit.
exit để mình thoát ra khỏi cái môi trường edit á. Rồi sẽ là rồi exit nè. Rồi bây giờ mình sẽ show cái này ra coi ha, show cái tunnel mình ra. Rồi hiện tại đang bị lỗi gì mà chưa thấy tunnel lên ha. Mình còn cần phải cấu hình cái static root cho nó nữa nha. Rồi mình copy cái này luôn nha, mình sửa lại một chút ha. Copy. Sáu. Kiểm tra desktop nha. Desktop 57 24 57 17. Rồi mình thiếu cái static root này 181 136 181 181. Ok, copy configure. Rồi nhấn lại ha. Ok, commit. Share. Exit. Rồi, bây giờ mình kiểm tra lại coi có tunnel lên chưa ha. Đó, tunnel lên đó. Ok, trên đây đang down ha, mình refresh lại coi nó up chưa ha. Đây, tunnel VTI year tới này establish này nè. Rồi, establish rồi ha. Copy. Rồi, up ha. Up. Rồi ok, hai cái đã up xong. Rồi, hai cái đã up xong. Rồi, tiếp theo số 2 bị root, mình xem cái root table ha. Xem cái root table. Rồi, đó, nó có đầy đủ đường root ha. Nó root tới cái Amazon nè. Đó, hai cái một số 9 đó. Nó đi đâu đó, VTI 1, VTI 0. Rồi. Rồi. Rồi bây giờ mình sẽ binh ha. Mình sẽ binh coi thành công hay không. Đó, mình binh hai cái gateway. Đó, tăng hai cái gateway ở đây. Hai cái gateway NetHop nè. Là hai cái gateway của thằng Amazon đó. Cái là 57, cái 181 nè. Đó. Đây ha, đó bây giờ mình sẽ binh nó. Rồi bây giờ mình binh cái tên nào đầu tiên trước, cái NetHop trước ha. Binh. Rồi, chưa được ha.
sẽ bin ở trong cái con router ha. Rồi mình bin thành công rồi nè ha, một cái gateway thành công. Rồi mình sẽ bin tiếp thấy cái IP này ha, get hop kế tiếp copy. Rồi mình đã bin thành công ha, mình đã tới được hai cái tên node của Amazon. Rồi cái này giao diện đồ họa ha, bỏ qua. Rồi bây giờ mình cần có cái root table ở trên Amazon nữa ha, thì nó mới hiểu được cái destination là 192.168. Đó, mình phải thêm cái phần đó vô nữa. Rồi mình lên cái root table. Rồi của cái private ha. Rồi. Đó, mình phải thêm cái destination. Target là cái đi ra đâu, đi ra cái virtual gateway. Edit root add nè, destination 192.168.1.0/24. Đúng chưa? Target là đi ra cái virtual gateway, chọn cái virtual gateway. Ok, rồi save lại. Rồi mình từng tiếng enable cái này lên nữa ha. Đó, để học ha. Enable. Đó. Save lại. Rồi tiếp theo mình cần phải có những cái rule trong cái site to site nữa ha. Đó, mình vô site to site, VPN site to site đây, bấm vào đây. Rồi ta tích root. Rồi tạo cái root tới 1.0 nữa ha. Edit root nó có rồi. Ok, đã có. Nếu không có mình phải tạo ha. Rồi inbound. Rồi bây giờ mình kiểm tra trên cái con firewall home của mình có cho phép chưa ha. Hồi nãy mình đã để chế độ mà tự động tạo cái rule NAT đó, thì bây giờ mình sẽ thử. Sau khi đã có cái root table rồi, mình sẽ bin lại thử ha. Mình sẽ bin cái máy EC2 instance. Rồi chọn cái máy server, private, copy. Rồi mình bin ha. Rồi chưa được. Rồi sau khi mà troubleshoot thì mình đã tìm ra được nguyên nhân ha. Nguyên nhân đó là do cái câu lệnh failover của mình, cấu hình trước đó ha. Rồi đây, do hai cái câu lệnh mà có cái tham số BFD này nè, tham số để phát hiện cái tên node up hoặc down á, thì thằng AWS nó không có hỗ trợ cái tham số này ha. Thành ra sau khi mình remove hai câu lệnh này nè và câu lệnh này, thì mình đã có thể bin được ha. Đây là IP của cái máy EC2, cái host của mình đó. Mình đã bin được. Ok ha. Rồi bây giờ mình kiểm tra cái máy mình. Rồi máy mình đang sử dụng 125 ha. Bây giờ mình bin thử cái này trên cái máy EC2 ha. Rồi bây giờ ở trên cái máy EC2 đây, bây giờ mình sẽ bin cái IP. Mình đã bin được ha. Đó, vậy coi như mà mình đã VPN site to site thành công. Rồi bây giờ giả sử bây giờ mình SSH, bây giờ mình đã có SSH bằng cái IP private ha.
Đây mình quay lại cái này. Rồi như là bây giờ mình đã có thể SSH trực tiếp, đúng không, bằng cái lệnh này. Đó. Cái máy này ha, đó mình đã vô trực tiếp được thành công rồi, thấy không? Đó, mình đã binh được qua lại giữa hai cái LAN với nhau. Đó. Rồi như vậy là cấu hình VPN side to side của mình đã hoạt động rồi ha. Đó. Rất là ngon. Ok rồi. Đó. Là do cái tham số đó thôi, nó làm cho cái đường tunnel nó không có tin, nó đi vô mà nó không cái trả về được ha. Sau khi mình tắt nó đi thì mình đã binh được thành công và mình có thể SSH được thành công ha. Đó. Đó, mình đã binh được thành công. Đó. Rồi ok, bây giờ mình sẽ qua cái bài lab kế tiếp là Lion VPN ha, Lion to site. Ok rồi, như vậy trước khi qua bài lab mới thì mình sẽ tiến hành mình xóa đi ha, xóa cái những cấu hình liên quan tới VPN site to site đi. Rồi để lên VPN thì trên cái laptop mình sẽ cần cài cái app AWS lên VPN ha. Đó. Và mình sẽ tiến hành mình VPN vô cái VPC của mình, rồi từ đó mình có thể SH vô còn cái host mình ha, nằm ở trong cái router subnet. Rồi ok, đầu tiên mình cần tạo cái certificate và mình sẽ import lên trên AWS. Rồi đầu tiên mình sẽ sử dụng cái git mình đã cài ở trên cái máy Windows của mình. Và mình sẽ tạo ra cái từ một VPN gạch CA ha, và mình sẽ sử dụng Open SSL để mình generate ra những cái file key, những cái file sơ. Rồi ok, đại nha, git path here. Rồi mình sẽ tạo ra từ một ha, và cd cho nó. Rồi tạo ra bài ca ha, chấm key. Rồi đó, nó có file ca ha. Rồi tiếp theo tạo ra. Rồi lưu ý chỗ này ha, command name mình sẽ đặt tên là vậy ha, ca. Command name vô enter. Rồi đó, mình đã có hai file ha. Rồi tạo sẽ được cái server key. Rồi đã có thêm file server key ở đây. Tiếp theo đây, rồi phần command name là mình phải đặt cái dạng domain ha, nó phải có cái gì đó. Rồi mình copy đi luôn ha, cái VPN. Rồi tiếp theo mình sẽ tạo ra cái file server.s này ha.
Rồi, có nội dung như sau. Ok. Rồi, mình sẽ lưu lại ha, cho nó ít. Rồi. Rồi, mình đã có nè. Rồi, tiếp theo. Hành ký. Copy. Rồi. Tạo client key. Ví dụ sau này mình có bao nhiêu cái client kết nối thì mình sẽ tạo vô đó cái key ha. Rồi mình đã có client 1 ha, cái key nè. Comment name, đọc tên client 1 ha. Client 1, ok. Rồi tiếp theo tạo cái client .s. Okay. Nội dung. Rồi lưu lại ha. Rồi khóa. Rồi có client.s. Rồi tiếp theo ký. Rồi bây giờ là add ra. Rồi là add. Rồi mình đã có ha. CA, CRT, CA key. Đó, 2 file. Server CRT, server key, server CRT, server key, server key, rồi server CRT, client 1 CRT, client 1 key, client 1 key, client 1 CRT. Rồi, 2 file server S, client S ha, rồi mình đã có 2 file S nè. Rồi, client S, rồi ok. Rồi, cái thư mục VPN này nó nằm ở cái user ha. Mình tạo ra nó nằm ở trong cái user admin. Hồi nãy mình vô bằng sử dụng admin VPN đây, đó tất cả file đây ha. Rồi bây giờ mình sẽ import nó lên trên cái server manager ở trên AWS ha. Rồi mình sẽ kiếm dịch vụ này. Rồi mình sẽ import 2 lần ha. Rồi mình tiến hành import vô, import nè. Đó, đầu tiên là mình sẽ bắt cái nội dung của cái file rơi vô ha, cái file CRT. Rồi mình sẽ copy tới đây ha, copy dán vô đây. Rồi tiếp theo tới private key ha, private key của cái server. Rồi private key của server. Copy private key. Rồi tới cái phần này CRT, CRT. Copy vô đây. Rồi tiến hành import ha, import. Đó. Tiếp theo mình sẽ tiến hành import cho cái root CA. Rồi tắt cái này ra ha.
copy. Rồi ca chấm key ca chấm key copy rồi import rồi mình đã có hai cái ha, đó cái CA cái client đó, ok, hai cái là issue rồi đã phát hành rồi. Rồi mình sẽ tạo cái client endpoint ha. Rồi mình sẽ quay lại cái này, mình sẽ VPC VPN client VPN endpoint ha. Rồi đây tiếp theo standard standard ha, client một đi là thứ nhất. Rồi chọn VPC rồi tiếp theo là mình muốn cái IP cấp cho cái máy lên mình khi mình đeo VPN vô nó cấp IP bao nhiêu thì mình sẽ khai báo đây ha. Rồi bằng IP v4 CIDR nè, IP v4 rồi chọn private subnet bất kỳ của VPC rồi. Chọn server vừa import đây, chọn muôn chua đây, chọn DNS server có thể để 888 rồi ở đây để 8 rồi. Còn sót gì nữa không? Rồi dây rồi mình sẽ tiến hành liên kết với đấy cái rồi subnet ha. Sau khi nó tạo xong rồi mình tiến hành mình liên kết ha, mình bấm vô nó, bấm vô đây, chọn cái private subnet liên kết. Rồi tiếp theo đợi trạng thái này ha. Rồi tiến hành tạo cái rule rồi cho phép tới cái lớp mạng của cái máy EC2 lớp 10 luôn ha, mình cho một lớp lớn luôn, chừng 16 luôn nè. Đó. Cho lớp này luôn. On user luôn. Rồi, đó là cái rule. Rồi, tiếp theo là cái root table ha.
destination là tới cái lớp này. Target.net. Rồi nếu mà có rồi thôi ha, đang creating rồi mình đợi thôi. Đó. Bây giờ đợi ha. Rồi. Rồi, nó sẽ tự tạo cho mình một cái security group luôn ha. Sẽ qua EC2. Rồi mình kiểm tra coi security group nó có tạo thêm cái mới nào chưa ha. Rồi chưa có, đợi đây. Rồi trong khi đó thì mình sẽ download cái file config về ha. Và mình sẽ thêm những cái key vào trong đó. Rồi bây giờ mình sẽ download cái file về. Rồi bấm download ha. Download. Rồi mình mở lên bằng Notepad ha. Mình sẽ cần thêm những cái key vô. Rồi cần thêm nội dung file CA và file client ha. Ok. .ca.crt. Đó, mình sẽ thêm vô hai cái tắt này ha. Rồi mình sẽ CA có rồi, CA nó tự tạo cho mình rồi. Rồi mình cần thêm client CRT vào cái server này ha. Copy cái server. Này. Rồi client 1.crt. Client 1.crt. Rồi mình copy. Rồi mình dán vô. Rồi tiếp theo lên 1.key mình dán vô key. Rồi lên 1.key ha. Đó, lên 1.key. Rồi mình copy vô. Copy. Này ha, dán chính xác. Rồi mình lưu lại ha, lưu file lại. Rồi cài cái AWS VPN client ha. Rồi cái này các bạn tự cài ha. Ở đây mình đã cài rồi. Giờ kiểm tra coi cái nó đã xong chưa. Mà vẫn chưa xong nữa ha. Cái này hơi tốn thời gian. Rồi giả sử bây giờ mình đã cài xong cái này rồi, bây giờ mình bật lên ha. AWS lên nè, VPN. Rồi để mình import cái profile nó vô ha. Rồi có bản mới nè, kệ đi, mai sau. Rồi bây giờ mình tiến hành mình manage profile ha. Add profile. Chọn tới cái file này. Download. Đây. Rồi VPN.
add profile done. Rồi một lát nữa mình connect thôi ha. Bây giờ mình sẽ đợi. Bước tiếp theo mình cần phải đợi cái thằng này nó phải ready đã. Nó vẫn chưa xong ha. Rồi, đợi thôi. Rồi, nó đã available rồi ha. Đã liên kết tới subnet. Rule có, root table có luôn ha. Security group Rồi security group là nó sẽ tạo vô trong cái default cho mình. Đây, nó tạo trong cái default. Đó, cái group này nè. Đây, nó tạo cái default này ha. Đó. Rồi, ok, bây giờ mình sẽ tiến hành mình quay thử ha. Đấy. Rồi, đã connected ha. Ok. Rồi, ở đây. Bây giờ mình sẽ binh thử tới cái máy EC2 IP private nó vậy nè. Rồi, binh. Đó, binh thành công ha. Đó. Rồi mình coi cái IP config. Mình lấy cái IP VPN bao nhiêu ha. Để mình khai báo là 100 đúng không? Đó. Khai báo là 100 ha, 100.34 nè, nó cấp cho mình nè. Đó. Rồi, bây giờ mình cứ SSH vô nó thử ha. SSH. Rồi, bình được nè. Telnet bật 22 thử nha. Telnet không được nữa thì là do mình chưa allow cái group security group nào đó, mình chưa allow ha. Rồi ở đây mình sẽ có một cái vấn đề nữa, một bài toán nữa. Bin google.com mình đã bị mất internet luôn rồi ha. Lý do tại sao là do hiện tại khi mà mình VPN vô trong cái AWS thì toàn bộ cái routine của mình, cái default route nó đẩy về hết AWS ha. Và trong cái security route của mình cũng không có cho phép cái 000 đi ra internet. Và cái thứ hai là mình không có cái NAT gateway ở trên AWS, thành ra cái máy tính ở đây của mình sẽ bị mất internet. Đây mình sẽ có cái routine là cái root table ở trên cái máy Windows của mình ha. Đây. Đó. Mình sẽ thấy cái default root nè, nó sẽ đi vô cái VPN. Đó, cái matrix bằng 3 ha. Ở đây tuy mình thấy có hai default root nhưng cái này là 35. Đó. Thì cái này là 3 nó ưu tiên hơn ha. Hiện tại đang đẩy vô trong cái VPN của mình. Và cái VPN mình lại không có NAT gateway thứ nhất, và không có allow cái destination default route đi ra internet ha. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình khắc phục ha. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình disconnect đi để mình có internet lại ha.
Rồi nó disconnect đúng không? Đó, nó đã mất đi cái default root đẩy vô cái VPN rồi ha. Rồi bây giờ mình sẽ đi lên trên đây. Đó, đầu tiên mình sẽ kiểm tra tại sao mà mình không có SSH được ha. Rồi vậy mình để kiểm tra cái security root của cái tiên của cái private subnet trước ha. Rồi ở đây SH là chỉ đang cho phép cái này thôi, bây giờ phải cho phép SH từ cái lớp mạng 100 của mình ha. Đó, bây giờ đây SH đó, là cái lớp mạng 100, 168, 100 gì đó, nhưng mà ở đây mình cho nhanh đi nha, mình cho anywhere luôn đi, anywhere luôn. Rồi, cho nó nhanh ha. Rồi là cái thứ nhất. Rồi cái thứ hai là mình bằng cần phải split cái tunnel đó, để mình chỉ cho cái đường root lớp mạng 10 đi qua VPN thôi, còn cái default root thì nó vẫn đi qua cái gateway của mình ha, nghĩa là mình sẽ có internet. Rồi nó nằm ở đâu cái phần action modify connecting protocol. Đây mình split nó ra ha. Mình chọn split rồi mình bấm modify. Rồi bây giờ mình sẽ VPN lại ha, connect. Rồi đã connected ha. Rồi bây giờ mình sẽ check lại nè, bây giờ mình sẽ binh từ Google. Mình đã connect lại rồi ha. Đó, mình cứ chase Google nè, mình sẽ thấy là nó đi qua cái gateway của nhà mạng của mình ha. Hoặc là mình có thể mở speed test trên đây, mình sẽ thấy cái mạng Viettel chứ không phải Amazon ha. Đó, nó đi ra gateway mình là Viettel ha. Ok, rồi mình sẽ thử SH vô ha. Đó, mình đã SH vô thành công cái máy server của mình ha. Bên Google ở đây bên không được tại vì nó không có cái NAT gateway, đúng không? Đó, ok. Rồi exit. Rồi bây giờ mình sẽ disconnect đi. Rồi bây giờ mình giả sử bây giờ mình muốn cái VPN của mình nó sẽ vô toàn bộ, là nó sẽ ra bằng cái đường của Amazon ha, thì bây giờ mình sẽ tạo một cái NAT gateway, mình gắn vô trong cái root table ha, và sau đó mình sẽ add thêm cái default root ở trên cái VPN, là mình có thể sử dụng đa mạng bằng cái VPN kết nối vô AWS ha, VPC. Bây giờ cái NAT gateway nãy là mình đã tạo rồi, đúng không? Nhưng mà mình chưa có gắn vô cái root table. Bây giờ mình gắn vô lại nè, mình vô private edit add ha, không mình vô NAT gateway, chọn đây, save lại. Rồi bây giờ là lúc này là cái máy EC2 nó đã có internet rồi ha. Đó, bây giờ mình muốn VPN mà nó có internet luôn, thì bây giờ mình quay lại cái VPN của mình ha. Mình sẽ bật lại cái full tunnel và mình sẽ cho phép cái 000 đi qua nó ha. Rồi bây giờ mình bấm vô đây, mình sẽ modify
Connection protocol mình chọn lại full ha. Rồi tiếp theo rule. Rồi mình sẽ chọn 000 đúng không? Đó, cái đầu tiên là cái rule. Đó, cho cái 000 đi vào VPN rule. Rồi mình có rule không, giờ cái root table của VPN nữa. Đó, mình phải cho phép cái root table rồi a root đó 0.0 0.0 xịt 0 rồi. Rồi ok rồi vậy. Giờ bây giờ mình phải đợi Reactin ha, mình phải đợi cái này lên đó. Thì là traffic lúc này là internet 000 đúng không, nó sẽ đẩy tới cái level subnet này, giờ nó sẽ đi qua cái NAT gateway để nó đi ra internet ha. Lúc đó mình sử dụng speed test mình sẽ thấy được là cái địa chỉ IP của Amazon chứ không còn là Viettel nữa ha. Ví dụ bây giờ mình sẽ đợi cái này nó active lên rồi mình sẽ test ha. Rồi nó đã active rồi ha, active rồi, active luôn rồi ha. Đây cái ok, bây giờ mình tiến hành mình VN lại ha, mình hết rồi connected rồi ha. Rồi bây giờ mình sẽ kiểm tra thử là mình có internet không ha. Rồi vẫn có internet ha. Rồi thử speed test rồi nó là IP gì ha. Đó IP Amazon này ha, ok chưa đó, Amazon. Rồi bây giờ mình có thể thử mình tracer mình sẽ thấy nó đi qua VPN ha, đi qua cái gateway 192.168.100 gì đó. Đây là quan trọng nhất đây, mình thấy Amazon nè, đây là uy tín nè. Ok ha, cái uy tín mình đó. Đây IP nè ha, đó, mình copy lại nè, đây mình sẽ thấy cái IP ở đây đó. Bây giờ đi ra bằng NAT gateway ha đó. Rồi đó. Rồi ok ha. Rồi mình tắt VPN đi, disconnect. Rồi như vậy là cái bài lab về VPN Ryan to Site đã thành công rồi ha. Rồi mình sẽ tìm hiểu qua cái bài lab kế tiếp là mình sẽ thắt bằng Tailscale ha. Rồi trước khi qua bài lab này thì mình sẽ xóa các dịch vụ của Ryan to Site để nó đỡ tốn chi phí ha. Rồi mình sẽ sử dụng lại cái NAT gateway, tại vì cái Tailscale thì nó bắt buộc là cái máy EC2 nó phải ra được internet thì mình mới kết nối được tới server của Tailscale. Mình đây mình chỉ cần xóa của cái VPN thôi, xóa cái endpoint này thôi ha. Mình chỉ cần xóa cái endpoint này thôi. Rồi nó bắt mình phải xóa cái liên kết trước, mình phải xóa cái này trước nè ha, còn không mình xóa từng cái trong này luôn nha, cho nó delete root authority remove.
Đó. Muốn xóa BN thì mình phải xóa này trước ha, lát nữa nó xong rồi nó mới cho mình xóa vào đây ha. Rồi trong khi lúc đó thì mình sẽ quay lại cái phần này để mình add vô trong cái con EasyTool để mình cài cái dịch vụ StyleCal trước ha. Copy. Rồi bây giờ mình sẽ cần kiểm tra lại một chút ha, coi IP nó có bị đổi gì không. Giờ đóng này lại luôn nè. Rồi lỡ xóa mình xóa cho hết luôn nha. Rồi delete luôn ha, đóng lại luôn. Rồi bây giờ mình sẽ cần kiểm tra security group. Private SR outbound inbound edit sh anywhere. Rồi patient inbound đây mình cho anywhere đi ha. Rồi máy ảo patient có đổi IP không? 242 146. Rồi không có. Rồi thử lại ha. Rồi ok, mình đã vô được. Rồi. Rồi nó chưa xong, để đi. Rồi sẽ tiến hành mình tải dịch vụ StyleCal ha. Rồi mình dùng bên này. Rồi trong nó cài thì mình sẽ bật cái StyleCal trên cái máy Windows mình lên ha. StyleCal đây. Rồi mình sẽ tiến hành mình add cái máy EasyTool vô trong cái StyleCal server này luôn ha. Thì đó nó sẽ có chung một lớp mạng. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ rồi copy này mình chạy ha, để mình lấy cái này. Rồi mình tiến hành mình copy cái này ha, copy mình bỏ trên đây.
Sign in. Rồi bấm connect ha. Ok, đó, lúc này là mình sẽ thấy là nó có hai cái máy hiện ra. Cái máy là máy Windows nè, đó. Cái máy là cái máy server nè, mới add vô nè ha. Đó, giờ nó có hai IP này nó đang có chung một mạng với nhau nè. Đó, bây giờ mình sẽ add bằng cái IP này ha. Đó. Đó, copy cái này, copy rồi, bây giờ mình sẽ add ha. Rồi mình thay lại cái IP này ha, IP của Stelkel nè. Đó, copy để ngay luôn ha. Yes. Đó, ok chưa? Đó, bên google.com mình có NAT gateway rồi, mình sẽ bình được ha. Đó, đây là sử dụng dịch vụ Tailscale để hai cái máy này nó có chung một cái lớp mạng VLAN với nhau, nó thông qua cái server Tailscale ha. Đó cũng là một cách. Rồi, ok, mình đã xong cái sử dụng Tailscale ha. Đó. Rồi, thì trong thực tế thì nó sẽ người ta sẽ sử dụng Patient Host nè, là cái hay dùng nhất. Sau đó mình sử dụng cái endpoint. Nếu như mà cái máy EC2 đó nó không có NAT gateway, còn nếu mà nó đã có NAT gateway, nó có Telnet rồi thì mình sử dụng cái SSM ha. Đó, đây là ba cách thông dụng nhất. Rồi ok, bây giờ mình tiến hành mình remove cái Tailscale cũng được ha, khỏi remove cũng được. Rồi tắt ở đây đi. Exit. Rồi ok, đóng bớt này luôn ha. Rồi kiểm tra thử coi. Mình nhớ lên Tailscale mình remove nó đi ha. Rồi mình sẽ xóa cái máy đi, remove đi. Ok, xong. Bây giờ cái này xong chưa? Chưa xong. Rồi ok, mình sẽ qua cái bài lab cuối cùng, bài lab bonus. Rồi bây giờ mình sẽ thấy là mình sử dụng cái NAT gateway đó nó rất là tốn tiền ha. Thì bây giờ tại vì mình sử dụng NAT gateway thì mình sẽ dựng một cái máy EC2 thứ 3, và cái máy EC2 đó sẽ đóng vai trò là NAT gateway, hay còn gọi là NAT instant. Thì mình sẽ tiết kiệm được chi phí khá là nhiều, tại vì mình sử dụng cái dịch vụ EC2 thì nó sẽ rẻ hơn. Nhưng mà bù lại là nếu mình cần có một cái IP ở bên ngoài mà IP tỉnh thì mình phải cần đăng ký thêm cái dịch vụ là cái IP Electric IP thì ha. Đó là mình phải cần có thêm cái này nữa. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình dựng thêm một cái máy EC2 đóng vai trò là NAT gateway. Thì bây giờ mình sẽ xóa cái NAT gateway mình đi. Bây giờ bạn tạm thời là mình sẽ vô root table, mình sẽ remove cái NAT gateway ra, là coi như nó sẽ mất ha, nó sẽ mất. Đó, mình remove nó ra là coi như là mình đã mất cái NAT gateway đó, tưởng tượng vậy ha. Một lát nữa mình sẽ xóa trong đây sau. Rồi bây giờ mình sẽ qua cái bài lab này. Đó, đây là cái bảng so sánh ha. Đó, ví dụ mình chỉ cần sử dụng nano là mình đủ tạo ra một cái NAT instant rồi, nó rẻ ha. Đó, thì cái này là mình phải tự quản lý, còn cái này là Amazon nó quản lý cho mình. Đó, này mình tự làm ha, còn này đó quản lý cho mình. Đó, throughput nó sẽ buộc vô cấu hình của EC2. Đó, security đó ha, scaling là thủ công. Đó, production nhỏ lab thì làm. Đó, còn những môi trường lớn, những công ty nước ngoài người ta sẽ sử dụng NAT gateway luôn. Ok, bây giờ mình sẽ tiến hành mình sẽ tạo ra một cái NAT instant. Đó. Rồi vậy ha, nói chung là nó sẽ đóng vai trò là cái NAT gateway, nó thay thế cho cái NAT gateway do Amazon cung cấp. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ tạo
tạo ra một cái EC2 nó nằm ở bridge.net và nó sẽ assign cái IP group ha. Rồi mình sẽ đặt tên như thế này. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình tạo thêm một cái máy EC2 nữa ha. Instant. Rồi lên số máy nữa nè. Rồi mình đặt tên là Nashington ha. Rồi mình cứ để default luôn đi, mình sử dụng luôn cái micro này cũng được, không sao hết. Ok ha. Rồi tiếp theo rồi bây giờ mình sẽ cần LH cho nó. Rồi mình sẽ chọn cái basin luôn ha. Rồi, dùng cái key với kia luôn đi để LH cho tiện ha. Rồi edit đây. Rồi mình sẽ chọn admin. Rồi mình sẽ chọn cái public ha. Rồi enable này lên luôn để nó có internet nè. Rồi security group. Rồi mình sẽ xài ké với lại của basin luôn đi ha. Rồi lát nữa mình chỉnh thêm thật tại sao. Rồi ok mình lên xuống luôn. Rồi bây giờ mình sẽ chỉnh lại cái security group chút xíu ha, để nó cho phép cái phần inbound thì nó sẽ cho phép cái lớp mạng của mình ha, cái lớp mạng của cái máy ở trong bên cái lớp mạng private đó. Rồi security group nè. Hoặc là mình có thể tạo cái security group khác ha, cũng được. Rồi nãy mình sử dụng cái basin đúng không, mình kiểm tra rồi cái phần inbound edit SSH mình cho anywhere luôn nha. Rồi mình phải cho on traffic từ cái lớp mạng private đúng không, rồi mình add thêm cái nữa on traffic. Rồi lớp mạng private thì mình lấy cái security của thằng private ha, private security đó mình chọn này. Rồi save lại. Rồi là inbound, outbound là on, outbound on. Rồi ok khỏi chỉnh ha. Đó đây mình chỉ thêm cái on traffic từ cái private subnet thôi. Rồi xong. Bây giờ nếu mình muốn có một cái IP tỉnh cố định internet thì mình sẽ gắn thêm cái elastic IP ha. Ví dụ như trong trường hợp là có nhiều cái dịch vụ ở ngoài kia nó allow đúng cái IP tỉnh này, còn nếu mà không để tỉnh thì mỗi lần mình tắt mở lại máy ảo thì mình sẽ có một cái IP khác đúng không. Đó thì nhiều khi nó sẽ không nó sẽ bị rớt vô cái blacklist đó. Rồi giờ ok mình tạo luôn một cái elastic IP ha. Bây giờ mình sẽ gắn nó vô cái máy ảo này ha. Rồi bây giờ xài luôn đi. Rồi elastic đây mình sử dụng luôn ha. Rồi cái đây là mình thấy cái elastic IP này là ở đâu ra, là do cái NAT gateway đó. Bây giờ nếu mình xóa cái NAT gateway đi thì mình sẽ mất cái này ha. Rồi bây giờ mình xóa cái NAT gateway luôn đi. NAT gateway xóa đi, delete. Đó. Nếu mình sử dụng cái NAT gateway thì nó sẽ cấp cho mình một cái elastic IP. Đó. Coi này xong chưa, mình xóa luôn. Xong. Đó. Rồi mình tạo một cái IP mới ha. Rồi
Đó, nó sẽ tạo ra một cái mới nè, và mình sẽ gắn nó vô trong cái máy EC2 của mình ha. Associate Instant. Rồi mình chọn cái máy NAS Instant của mình ha. Rồi liên kết vô. Rồi mình thấy là 54 ha, 169 154. Copy cái này. Rồi mình quay qua máy Instant. Mình kiểm tra thử nha. Cái máy này NAS Instant đúng rồi. Đó, cái bluetooth này bây giờ nó đã chuyển qua sử dụng cái Elastic IP rồi ha. Đó. Rồi là bây giờ mình đã có thể RH cho con này ha. Bây giờ mình sẽ RH cho nó. Rồi yes. Rồi giờ mình sử dụng chung cái basic key nên cho nó sẽ không cần chữ y ha, không SH chữ y. Nó đã vô rồi nè. Rồi tiếp theo mình sẽ cần cấu hình cái dịch vụ NAS ở trên đó ha. Rồi mình sẽ cần stop cái check cái suốt cái destination này nữa. Nếu không nó sẽ không hoạt động. Action network check nè, stop ha, save lại. Rồi tiến hành enable cái IP forwarding lên ha. Kiểm tra thử coi nó là 0 hay 1. Rồi đây là 0 ha, mình sẽ chỉnh nó thành 1 để mình enable lên. Rồi mình sẽ bật lên. Đó, 1 rồi ha. Rồi mình sẽ lưu nó lại ha. Rồi lưu lại. Rồi apply. Apply nè ha, ok. Rồi đã kiểm tra ra 1 rồi. Rồi bây giờ mình sẽ cấu hình cái IP table ha, cái firewall NAS. Rồi mình sẽ tiến hành cài cái IP table. Rồi mình sẽ kiểm tra cái interface mình nó đặt tên gì ha. Rồi IP rồi tên là NS5 ha. Đó, có IP. Rồi mình chạy root NAS này ha, copy, ok. Rồi lưu lại luôn. Rồi kiểm tra. Rồi mình thấy on anywhere ha. Đây suốt cái station anywhere hết ha, on. Rồi protocol là on ha. Rồi thành công. Rồi bây giờ thay vì cái root table hồi nãy là mình chỏ vô cái NAS gateway thì bây giờ mình sẽ chỏ vô cái NAS instant ha. Rồi nó mất chưa? Rồi nó gateway mất rồi ha, selected rồi đó. Rồi bây giờ mình vô subnet đây, vô root table
Rồi cái private ha, private đó, edit, rồi mình chọn không, mình đẩy vô cái instant ha, chọn cái instant, mình chọn cái not instant đó, mình save lại ha, save rồi. Rồi bây giờ mình sẽ thắt vô trong cái máy hot của mình ha, cái server của mình. Giờ mình sẽ cơ copy ra trở lại ha, đây rồi, đây là cái máy hot của mình ha. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành cơ thử xem nó ra cái IP đúng IP của Elastic IP không ha. Đó, đây rồi, đó đúng ha. Đó, như vậy là mình đã ra internet bằng cái NAS Instant, cái máy ảo NAS Instant ha. Mình có internet nha. Đó, ok chưa? Đó. Rồi bây giờ nếu như mình không muốn sử dụng dịch vụ, mình không có nhu cầu sử dụng cái IP tỉnh ha, mình không quan trọng, nó chỉ cần ra được internet thôi. Giống như home internet nhà mình, mỗi khi mà mình reboot lại cái cục modem của nhà mạng thì nó sẽ đổi IP, thì mình không có quan trọng ha. Đó, thì mình có thể xóa cái này đi ha. Đó, mình sẽ release nó ra đó, bỏ liên kết tới cái máy đi. Rồi mình sẽ release nó ra ha, release luôn, xóa luôn. Rồi lúc này mình sẽ thấy là cái máy instant này nó không còn địa chỉ là 54 nữa, nó sẽ đổi thành cái địa chỉ khác ha. Mình refresh nè, đó nó đổi thành 18 rồi ha. Đó. Rồi bây giờ nếu mình khơi lại mình sẽ thấy đó nó là IP 18 ha. Đó, thấy chưa, nó sẽ đổi lại đó. Đó rồi giờ mình vẫn có internet bình thường. Đó. Đó. Ví dụ như mình reboot lại cái máy EC2 này thì nó sẽ đổi cái IP khác ha. Rồi bây giờ mình thử mình reboot coi nó đổi không ha. Rồi reboot, kiểm tra này coi nó mất chưa, lâu dữ. Delete cái cho chưa, rồi cho delete là được rồi, delete. Rồi ok, để đỡ tốn tiền. Rồi mình kiểm tra coi cái này lên chưa ha. Từ nó chưa đổi, nó vẫn giữ ha. Rồi nói chung là nó sẽ có lúc nó giữ và nó có lúc nó sẽ đổi IP khác. Đó, trừ khi mình muốn nó cấp cho mình tỉnh hoàn toàn fix một cái IP thì mình sẽ cần mua cái dịch vụ Elastic IP ha. Rồi ok, rồi coi như là bài lab của mình đến đây là kết thúc. Các bạn nhớ xóa đi tất cả các dịch vụ ha, để đỡ tốn tiền. Xóa đi hết, kiểm tra lại hết coi mình đang sử dụng cái gì, xóa đi. Rồi hẹn các bạn ở bài lab tiếp theo cũng liên quan tới networking ha.
Rồi, bye bye.